Good afternoon, everyone. Good afternoon. How's it going? I hope you're having a great day. And this is my TED Talk. So, I was born and raised in Nghệ An, a province in the central Vietnam. And when talking about central Vietnam, my hometown, we have a very popular phrase, which is miền Trung bão lũ, which is translated as the central Vietnam's floods and storms. Growing up in the central Vietnam, I have seen and experienced many storm seasons, widespread floodings, landslides, prolonged heavy rains, and it seems like they are becoming a part of my life. Xin chào mọi người, chúc mọi người có một buổi chiều vui vẻ và tôi hy vọng mọi người sẽ có một ngày thật là tuyệt vời. Và đây là TED Talk của tôi. Tôi sinh ra và lớn lên ở tỉnh Nghệ An, miền Trung. Và khi nói về miền Trung của Việt Nam thì chúng tôi có một câu nói rất là phổ biến, đó là miền Trung bão lũ. Được sinh ra và lớn lên ở miền Trung thì tôi đã từng chứng kiến và trải qua nhiều mùa lũ lụt, sạt lở đất, mưa lớn kéo dài, và dường như nó đã trở thành một phần của cuộc sống của tôi. People in the center of Vietnam have lived through so many storm seasons, but the last one in 2020 was the worst in our lifetimes. In 1 month, 2 weeks, 2 days, the central Vietnam was hit by 13 consecutive tropical storms and affecting millions of people. And this is a real footage of my grandma. And my uncle had to help my grandma to evacuate to a safer place. And looking at this is just really breaking my heart. And I know that if you're coming from the center of Vietnam, you know this so well. Người dân miền Trung ở Việt Nam thì đã trải qua rất là nhiều mùa mưa bão lũ lụt, nhưng mà cái trận lũ lụt vào cuối năm 2020 thì là tồi tệ nhất trong cuộc đời của chúng tôi. 1 tháng, 2 tuần, 2 ngày, miền Trung Việt Nam đã hứng chịu 13 cơn bão liên tiếp và ảnh hưởng đến hàng triệu người dân và gây ra thiệt hại rất là lớn. Và chú tôi đã giúp bà tôi di tản đến một nơi an toàn hơn, và nhìn điều này thì tôi thực sự làm tan nát trái tim. Và tôi biết rằng nếu mà bạn đến từ miền Trung thì bạn sẽ hiểu được điều này rất là rõ. So, there has been a lot of debates and concerns over to what extent climate change, which is induced by human, has a hand in causing this disaster, affecting millions of people every single year. We have yet to have the final conclusion. But while it may be possible that the climate change can be attributable to a small part of this disaster, that little small part can become a really big part in pushing our community beyond our capacity to deal with all the damage like this. I am a coffee. Và có rất nhiều cuộc tranh luận và lo ngại về mức độ của biến đổi khí hậu, và mà do con người đã một phần tiếp tay để gây ra những cái hậu quả những cái thảm họa và ảnh hưởng đến hàng triệu người. Và chúng ta vẫn chưa tìm ra cái kết luận để đưa đến của cái việc mà có thể là biến đổi khí hậu có thể là một phần nhỏ của thảm họa này, và một phần nhỏ này thật sự nó sẽ trở thành một phần thật sự lớn cho việc
và biến đổi khí hậu, và chúng ta phải cùng nhau tìm ra cách để đối phó với những thiệt hại như thế này. Lover. I love drinking coffee, I love drinking tea, and I often post videos of me drinking a lot of different kinds of coffee and tea on my social media. And one day when I posted, some of my followers texted me on Instagram and they told me like, "Hey V, why are you drinking so much coffee? Why are you using so much plastic? I'm so disappointed at you, I'm gonna unfollow you." And I was like, "Hey, it's not that deep." Và tôi thì là một người rất là thích uống cà phê, có thể nói là tôi là một người yêu cà phê. Tôi thích uống cà phê, uống trà, và tôi thường đăng những cái video về các loại cà phê và loại trà khác nhau trên mạng xã hội của tôi. Và một ngày khi tôi đăng cái clip của mình thì một số người theo dõi tôi trên Instagram đã nhắn tin với tôi và nói với tôi là Vi này, tại sao bạn lại uống nhiều cà phê như vậy, và tại sao bạn sử dụng quá nhiều đồ nhựa, và tôi thật sự thất vọng về bạn. Tôi sẽ bỏ follow bạn, không theo dõi bạn nữa. It's not that serious. Are you nitpicking me? I think I'm a good consumer, like I contribute to the economy a lot. But it took me quite a while to realize that I was the one who was inconsiderate. I was the one, lack knowledge of this, and I was wrong. Yes, I was really, really wrong. Và tôi đã nói rằng thì cái điều này nó không quá nghiêm trọng đến cái mức đó để mà bạn phải nhắn tin với tôi, bạn chọc tức tôi như vậy. Và tôi nghĩ rằng tôi là một người tiêu dùng thông minh và tôi đã đóng góp rất là nhiều cho nền kinh tế nước nhà. Và nhưng mà tôi đã mất một khoảng thời gian để nhận ra rằng là tôi là một người thiếu cân nhắc. Tôi là một người biết nhiều cái thứ, nhưng mà điều này thì tôi đã sai, và tôi đã thực sự sai. But until last year, and I know that apparently I have a hand in causing this damage to the environment, it's really hard to face the truth. But what is harder is to change. It's really hard for me because I know so well that I'm not good at giving up my old habits, my convenience, for the sustainability. I tried a lot of times and I failed. And in this day and age, the environment has never been more talked about. We are constantly listening to protecting the environment, going green, not to do this, not to do that. I tried and I failed many times. Và cho đến năm ngoái thì tôi đã biết rằng là tôi đã tiếp tay cho cái việc gây ra thiệt hại cho môi trường, và thật sự là khó để đối mặt với cái sự thật này. Nhưng điều khó hơn đó là việc mà tôi phải thay đổi thói quen lâu năm của mình, và tôi đã cố gắng rất là nhiều. Tôi đã thất bại hết lần này đến lần khác, và trong cái thời đại mà môi trường được nhắc đến rất là nhiều, và chúng ta không ngừng nghe về những cái điều mà để bảo vệ môi trường, như là không được làm điều này, không được làm điều kia, và tôi đã cố gắng rất là nhiều, nhưng mà tôi đã thất bại rất là nhiều lần. Until last year, the unforgettable year 2020 of the Central Vietnam. I was in Hanoi, constantly reading news, watching news about my hometown, worrying. And I talked to my grandma on the phone, and she told me something like, in Vietnamese. Bà 90 tuổi rồi, mà chưa bao giờ bà thấy trời khắc nhiều đến thế. Which is translated as I am living in this life for 90 years, but I have never ever seen the earth crying so much. Really, really so much. And it's just, I just burst into tears because I know that she was alone. And that was the moment when I realized the exact reason why I find it so hard to change. It's so hard for me to change for the environment.
It is because I have never seen the earth as the way my grandmother see it. So I have always seen the earth as a thing, as a non-human being thing. Và cho đến năm ngoái vào năm 2020 thì đó là năm mà không thể nào quên đối với người dân miền Trung. Tôi ở Hà Nội và tôi đã đọc tin tức, xem tin tức về quê hương của mình và tôi đã rất là lo lắng. Tôi nói chuyện với bà tôi qua điện thoại và bà tôi có nói một điều giống như một điều đối với tôi là bà sống đã 90 tuổi rồi, 90 năm cuộc đời này rồi, nhưng mà chưa bao giờ bà thấy trái đất khóc nhiều đến vậy. Thực sự khóc rất là nhiều. Và bạn biết đấy, khi mà tôi nghe được thì tôi chỉ biết bật khóc thôi, vì tôi biết rằng là cái khoảnh khắc đó thì tôi đã nhận ra cái lý do chính xác là tại sao tôi lại khó có thể thay đổi cái môi trường giúp cho bảo vệ môi trường tốt hơn. Đó là bởi vì tôi chưa bao giờ nhìn trái đất như cái cách mà bà tôi nhìn. Tôi đã luôn coi trái đất như là một vật thể và không phải là con người. So when we use a pen and like the pen is not working and you're like, okay, I'm gonna throw it away, bye, I'm gonna buy another one. But for people, I just cannot throw you away. I just cannot hit you, I just cannot hurt you physically or emotionally. I don't want to do that, and I cannot do that. It all comes down to human emotions. How about looking at the earth as if it were a person, in a relationship with every single one of them? How about putting some emotions in the perspective that we see the earth as my grandma does? Và bạn biết đấy, ví dụ như là khi mà chúng ta sử dụng một cái viết và nó không xài được nữa, nó bị hỏng, nó bị hư và nó không viết được nữa, ok, không sao hết. Tôi sẽ vứt nó đi và tôi sẽ nói tạm biệt nó và tôi sẽ mua một cái khác. Nhưng đối với con người thì bạn không thể vứt nó đi hoặc là ném nó đi như một cái đồ vật được. Không thể với một con người thì không thể đánh hoặc là không thể làm tổn thương về mặt thể xác lẫn mặt tình cảm. Và về việc đặt một số tình cảm mà chúng ta đã làm đối với con người, như cái cách mà bà tôi đã đặt tình cảm đối với trái đất vậy, như mà cách mà bà tôi nhìn trái đất như là một thực thể sống, một con người. Và So yes, I did that, and I think it's so wonderful to see. Oh my God, the slides. Yes. How about calling the earth Mother Earth with all the respect that we have known? So have you ever feel like it's so wonderful, it's so beautiful? Và tôi nghĩ điều đó thật là tuyệt vời, cái điều mà nhìn trái đất như là một thực thể sống, như là một con người, thì chúng ta nhìn nó với tất cả cái sự tôn trọng và bạn sẽ thấy nó thật là tuyệt vời. To look at the earth that way, to see the earth is actually a human being, and whenever you walk on the earth, on the land, you're actually kissing the skin. We can imagine like the earth, the land is her skin, the oceans is her blood, the rocks is her bone, and we, the children, are the children of her that she holds so dearly. And I feel like whenever we walk on the earth, and we feel like, oh, we are kissing her skin. Và khi mà chúng ta nhìn trái đất như là cách mà chúng ta nhìn một con người, thì bạn biết đấy, khi mà chúng ta đi bộ trên trái đất, trên cái mảnh đất
chúng ta có thể tưởng tượng như là tưởng tượng và chắc như là đất là làn da của cô ấy, đại dương là máu của cô ấy, và đá là xương của cô ấy. Và chúng ta hay là những đứa trẻ, những đứa con mà cô ấy rất là yêu quý, và tôi cảm thấy rất là cảm kích, rất là biết ơn khi mà bất cứ khi nào chúng ta cũng đều có thể đi bộ trên trái đất, như là chúng ta đang hôn lên làn da của cô ấy vậy. And whenever we go inside the forest, we go freely the trees, we always have a sense of discovery and the inner peace deep inside us. What is the reason? The reason is that the forest is her heart, and like she's hugging all of us with her embrace very dearly. And her heart is really big, and we're very small, so that is why we feel so protected. And when the night falls in, and you will see that the earth is slowly going to sleep, which makes us, her children, do the same. We go to sleep. Và bất cứ khi chúng ta vào trong rừng thì chúng ta đi một cách tự do, và trên những cái cây thì chúng ta luôn có cảm giác như là chúng ta đang khám phá và cảm thấy có một sự bình yên sâu thẳm bên trong chúng ta. Đó là lý do cái lý do đó là bởi vì rừng là trái tim của cô ấy, là trái tim của trái đất, và tất cả chúng ta và cô ấy ôm chúng ta với cái ôm rất là thân thương, và trái tim của cô ấy thật sự lớn và chúng ta thì rất là nhỏ. Đó là lý do tại sao chúng ta cảm thấy được là bảo vệ, và khi màn đêm buông xuống thì bạn sẽ cảm thấy như là trái đất đang dần đi vào giấc ngủ, và điều này cũng khiến cho các con của cô ấy, đó chính là chúng ta là con người, cũng dần đi vào giấc ngủ. And when the sun rises, you see the sun gives all the warmth and the strength to all the living creatures, including us. And the sun placed on our skin is just feel like a morning kiss from the Mother Earth. So it's obvious that we humans và khi mà mặt trời mọc thì chúng ta nhìn thấy tất cả loài động vật và những sức sống đang dần trỗi dậy, và bao gồm cả mặt trời. Thì ánh nắng mặt trời như là ánh nắng ban mai như là hôn lên chúng ta, và thế như thì chúng ta là một phần của thiên nhiên. are a part of nature. We are not apart from nature. This is a magical connection of Earth. We, human beings and Earth, we are all interconnected. We are one in great unity. And I have to say thank you, Grandma, for this. Grandma, if you're watching this, I love you. I thank you so much. Và chúng ta là một phần của thiên nhiên. Chúng ta không ở ngoài đó. Chúng ta không phải là một phần khác. Chúng ta là con người và trái đất có sự liên kết với nhau. Chúng ta là một hệ thống nhất rất là tuyệt vời, và tôi muốn nói cảm ơn bà của tôi. Và nếu mà bà có đang xem video này thì tôi muốn nói là thôi cảm ơn bà rất là nhiều, và tôi yêu bà rất là nhiều. And unfortunately, when we see the Earth as just an environment, when we don't see the Earth that way with a lot of emotions, we are becoming more unconscious of our behaviors, of our thinking. Yes, mother. So about the mother. Mother is someone who gives us life. Mother is someone, nurtures us, raises us. And it's just like the Earth, Mother Earth. Mother Earth is also gave life to us, nurtures us, providing us everything we need to survive. Và khi chúng ta nhìn trái đất, không chỉ nhìn trái đất như là một vật thể bình thường mà với rất là nhiều cảm xúc, thì chúng ta đang trở nên vô thức hơn về cái hành vi của chúng ta, trở nên vô thức hơn về việc nghĩ về mẹ. Về mẹ là người đã cho chúng ta cuộc sống này, là người đã sinh ra chúng ta và nuôi nấng chúng ta. Thì bạn biết đấy, trái đất cũng giống như mẹ chúng ta vậy. Ban cho chúng ta sự sống, nuôi dưỡng chúng ta và cung cấp cho chúng ta mọi thứ, tất cả mọi thứ.
chúng ta cần answering all of our needs so that we can develop and live happily. But when we can't see that way sometimes, we feel like we are the children, we are a little needy and greedy sometimes, and we're becoming more unconscious of our behaviors and of our thinking. We exploit her, we damage her, and it makes her compromise both her beauty and và chúng ta và trái đất cung cấp cho chúng ta mọi thứ để chúng ta có thể tồn tại, để có thể đáp ứng tất cả các nhu cầu của chúng ta để chúng ta phát triển và sống một cuộc sống hạnh phúc. Nhưng chúng ta không nhìn nhận ra được cái điều này. Chúng ta cảm thấy chúng ta là những đứa trẻ, những người thiếu thốn tình cảm, tham lam, và chúng ta trở nên vô ý thức về cái hành vi đó là bóc lột sức lao động của mẹ thiên nhiên. Chúng ta làm tổn hại mẹ thiên nhiên và khiến cho cô ấy tổn hại về rất là nhiều mặt, về cả về vẻ bề ngoài and both her health. và sức khỏe của cô ấy, và kể cả sức khỏe của cô ấy, sức khỏe của mẹ thiên nhiên cũng bị tổn hại do chính chúng ta. And what is she doing? What does she do? She's just there. The Mother Earth is just there. And look back and looking more deeply, we can think how powerful she is when she has so much endurance, energy, tolerance to accept and transform all the damage that we have made to her, even though it took her hundreds of millions of years, of so many years. Oh, this is my favorite quote from thầy Thích Nhất Hạnh. Walk as if you are kissing the earth with your feet. Thì là cô ấy đã làm gì? Cô ấy ở đó, cô ấy là đất mẹ. Và nhìn sâu hơn thì chúng ta hãy nhìn xem là cô ấy, mẹ thiên nhiên đã mạnh mẽ như thế nào, có nhiều năng lượng như thế nào để có thể chịu đựng, bền bỉ, để chấp nhận những biến đổi, tất cả những thiệt hại mà chúng ta đã gây ra cho cô ấy. Và mặc dù cô ấy đã mất hàng trăm triệu năm trong rất nhiều năm, tức là để có thể mà tồn tại, để có thể là tái sinh. Và có một câu nói của thầy Thất Thiện Hạnh rất là hay, đó là bước đi như thể bạn đang hôn trái đất bằng đôi chân của mình. It is obvious that all of us are humans and no one want to hurt our mother. And when we see that way, we don't want to hurt the earth either. So how? The answer is how we can do that. I think there are a lot of ways, but one of the ways is to think before you do anything. For instance, I'm next to you, and if like I hit you, I would feel like, oh my god, I'm so sorry. I'm not gonna do that the next time. Rõ ràng là tất cả chúng ta đều là con người và không ai muốn làm tổn thương mẹ của mình. Và khi chúng ta thấy như vậy, khi chúng ta nhìn trái đất như là mẹ thiên nhiên, mẹ của mình, thì chúng ta cũng sẽ cảm thấy không muốn làm tổn thương trái đất. Và làm thế nào để chúng ta có thể làm điều đó? Thì tôi nghĩ rằng là có rất là nhiều cách. Nhưng trước khi bạn làm bất cứ điều gì thì chẳng hạn như tôi đang ở bên cạnh bạn và tôi đánh bạn một cái, tôi sẽ cảm thấy trời ơi, tôi rất là xin lỗi, và tôi sẽ không làm điều đó lần nào nữa. It just can't apply to the earth. And it's also about being more conscious of our carbon footprint. So first of all, reuse, recycle, everything to like make sure that you cut down a little bit in what you throw away. Or even shop wisely, use usable shopping bag whenever you go shopping, and buy less plastic, a very small little step like that. Or you can plant more trees, be more closer to the nature to appreciate how beautiful the earth is. Or you can also, educate yourself and educate others. Và bạn sau khi xin lỗi và nói là không làm điều đó nữa, thì bạn có thể áp dụng cái điều đó để ý thức hơn về cái mà chúng ta đang đối xử với trái đất. Và trước hết thì chúng ta hãy làm những điều nhỏ nhặt như là tái sử dụng, tái chế mọi thứ, và
cắt giảm ờ, cắt giảm những thứ mà bạn vứt đi hoặc là tái chế sử dụng nó. Hoặc là khi mua sắm thì chúng ta nên sử dụng những cái túi đựng đồ có thể sử dụng được nhiều lần, và sử dụng ít đồ nhựa hơn. Hoặc bạn có thể trồng nhiều cây xanh để cảm thấy gần gũi hơn với thiên nhiên, với trái đất, và để cảm nhận được trái đất, để cảm nhận được nhiều điều tươi đẹp. Và hoặc là bạn có thể tự giáo dục mình và cũng như giáo dục những người khác. And I have been so thankful to those friends who have texted me via Instagram and, picking out my flaws and reminding me of how dangerous it is to use plastic while I drink coffee. And if you're watching this, thank you so much from the bottom of my heart. I think that all small little steps can add up a difference. The thing here is that the question we pose, have we ever heard our mother? Yes. Và tôi rất biết ơn những người bạn đã nhắn tin cho tôi qua Instagram. Các bạn đã chỉ ra những cái sai sót của tôi và nhắc cho tôi biết được về mức độ nguy hiểm của việc sử dụng đồ nhựa trong khi tôi uống cà phê. Và nếu bạn có xem TED Talks thì tôi muốn cảm ơn bạn rất là nhiều, lời cảm ơn từ tận đáy lòng của tôi. Và tôi nghĩ rằng là những cái điều nhỏ nhặt sẽ tạo nên những sự khác biệt lớn. Và có một câu hỏi đặt ra ở đây là we ever help our mother? Yes, but are we perfect? I think we don't need perfection, and we're not perfect. What we need is millions of people to do this together in an imperfect way, because those small little things can add up to big difference in the future. And at the end of the day, I am Earth, you are Earth, we are Earth. Câu hỏi mà tôi đặt ra đó là bạn đã bao giờ làm tổn thương mẹ của mình chưa? Đã bao giờ giúp mẹ chưa? Nhưng mà đương nhiên là điều hiển nhiên đó là chúng ta không hề hoàn hảo và không cần sự hoàn hảo nào ở đây cả. Những gì chúng ta cần làm đó là làm những điều nhỏ nhặt để tạo như những sự khác biệt lớn vào tương lai tươi đẹp cho trái đất. No separation, we are in one great, unity. And each step we walk on this earth mindfully brings us gratitude to life. So Mother Earth, thank you so much for this life. Thank you so much for giving life to me and to all of humanity. You are the mother of humanity. You are the mother of life. And we feel so sorry and we feel so thankful at the same time. And we know that we are in this fight together because we know that you're so worth fighting for. I do hope you have a great day today. Thank you. Tôi muốn cảm ơn mẹ thiên nhiên, mẹ trái đất, cảm ơn rất là nhiều vì đã ban cho con cuộc sống này, và cảm ơn rất là nhiều vì đã ban cho tất cả nhân loại tình yêu của mẹ thiên nhiên, và cảm thấy rất là có lỗi và cảm thấy rất biết ơn. Và chúng ta sẽ cùng chiến đấu để hy vọng vào một ngày mới, một ngày tuyệt vời hơn. Và chúc bạn có một ngày thật là tuyệt vời. Cảm ơn rất là nhiều.